Chiều ngày 17 tháng 8, tại khu North Beaches, Sydney, một sự cố hy hữu đã khiến nhiều người thót tim khi chiếc máy bay hạng nhẹ Piper Cherokee buộc phải hạ cánh khẩn cấp xuống sân golf Mona Vale trong lúc đang thực hiện bài học bay. Sự việc xảy ra vào khoảng 14 giờ khi máy bay vừa cất cánh từ Camden hướng đến Wollongong thì bất ngờ gặp sự cố. Đoạn video ghi lại cho thấy các golfer đang say sưa đánh bóng thì hoảng hốt chứng kiến chiếc máy bay lao xuống, trượt dài trên bãi cỏ, mất bánh xe và nghiêng dần trước khi dừng lại trên một đoạn dốc. Rất may cả phi công hướng dẫn và học viên, đều ngoài 50 tuổi, chỉ bị thương nhẹ, được sơ cứu tại chỗ rồi chuyển tới bệnh viện Royal North Shore trong tình trạng ổn định. Cơ quan an toàn giao thông Úc, ATSB, đã lập tức mở điều tra, thu thập dữ liệu chuyến bay, điều kiện thời tiết và hồ sơ bảo trì máy bay để làm rõ nguyên nhân, đồng thời khẳng định sẽ thông báo ngay nếu phát hiện nguy cơ an toàn nghiêm trọng. Dù không gây hậu quả nặng nề, nhưng màn hạ cánh ngay trên sân golf này chắc chắn là trải nghiệm khó quên cho cả thầy trò phi công lẫn những người đang vung gậy trên green hôm ấy.